Hiccup và Toothless của How to Train Your Dragon, bí kíp luyện rồng, là một trong những tình bạn đẹp nhất trên màn ảnh rộng. Tình bạn của Hiccup và Toothless trong How to Train Your Dragon, bí kíp luyện rồng, hẳn sẽ kéo dài mãi mãi khi cả hai đã dính như Sam, được 9 năm trời trên màn ảnh rộng rồi. Tuy nhiên, cuộc tình này cũng không hề êm đẹp như nhiều người lầm tưởng mà cũng trải qua vô số thử thách kinh thiên độc địa. Bí kíp gì để một người, một rồng có thể thân thiết với nhau lâu đến thế? Lưu ý, bài viết tiết lộ nội dung phim. 1. Sự tha thứ và khoan dung. Ngay từ phần phim đầu tiên, cả hai đã có màn làm quen đặc biệt. Sau khi bắn hạ được con rồng tàn bạo nhất thế gian, Hiccup Jaybarukel đã đến chào hỏi bằng con dao với mong muốn giết rồng lập công trước mặt cha là tù trưởng Stoic Gerard Butler, xứ Burke. Cả hai chọn kết bạn thay vì thù hận. Toothless có đủ lý do để căm hận và giết chết Hiccup cho xong. Bởi lẽ, anh chàng đã khiến nó mất một mảnh đuôi và khả năng bay lượn như bác golfer Craig Ferguson từng nói, một con rồng không thể bay là một con rồng chết. Thế nhưng, nó đã chọn kết thân với Hiccup để mở ra một kỷ nguyên mới giữa hai giống loài. Về phần mình, chàng trai trẻ cũng đã vượt qua định kiến của dân xứ Burke để không giết Toothless dù cho vì nó quá cute for my que hay lý do gì khác. Không những thế, trong How to Train Your Dragon 2, 2010, Toothless bị Drago Jimon Houseo khống chế và đã quay lại giết Hiccup. Tù trưởng Stoic vì cứu con trai mà hy sinh mạng sống. Thế nhưng, Hiccup vẫn hiểu và thông cảm cho người bạn bị tẩy não. Gabe, Hiccup giúp Toothless thoát khỏi sự kiểm soát. Rõ ràng, chỉ cần một trong hai người bớt đi một chút khoan dung và tha thứ, họ đã trở thành tử thù thay vì anh em chí cốt. Đây cũng là yếu tố then chốt của tình bạn, khi con người vốn không hoàn hảo và hay mắc sai lầm. Quá khắt khe trước những lỗi không đáng sẽ khiến mối quan hệ trở nên căng thẳng và đi vào ngõ cụt. 2. Hết lòng vì đối phương. Trong phần phim nào của How to Train Your Dragon cũng sẽ có ít nhất một cảnh cứu nhau của Toothless và Hiccup. Đôi bạn thân này không hề nao núng và lo sợ khi lao vào chỗ nguy hiểm để cứu đối phương. Gabe. Một trong những cảnh gây ấn tượng nhất với khán giả chính là hình cảnh Toothless không chần chừ lao thẳng vào giữa biển lửa ôm trọn lấy Hiccup. Trong khi đó, chàng tộc trưởng xứ Burke cũng không ít lần xông vào kẻ thù để giải cứu người bạn thân. Trong phần đầu tiên, anh chàng dám đứng lên chống lại ý định tiêu diệt loài rồng trả cha mình. Đến phần cuối cùng How to Train Your Dragon 3, Hiccup vẫn không ngần ngại tấn công hạm đội của Grimel F. Murray Abraham khi Toothless bị bắt đi. Trong một tình bạn, có người nói cho đi quá nhiều là không tốt. Nhưng với Toothless và Hiccup, họ còn chẳng để ý xem mình đã cho đi bao nhiêu. Suy cho cùng, khi ta thật sự là bạn, sự vì nhau, hy sinh, có lẽ là những điều đã trở thành bản năng của tình bạn. 3. Luôn tin tưởng và ủng hộ đối phương. Nếu không có niềm tin thì chắc chắn rằng Toothless chẳng để Hiccup ngồi trên lưng để lao vào những trận chiến ác liệt. Trong khi đó, chàng tộc trưởng từng vì tin tưởng người bạn rồng sẽ không hại mình và để sét đánh rơi xuống nước. Niềm tin cũng là thứ giúp Hiccup giải thoát Toothless khỏi sự tẩy não của Drago thay vì xuống tay hạ sát người bạn thân. Cả hai luôn tin tưởng nhau trong mọi trận chiến. Nếu sự khoan dung, hy sinh là nền tảng ươm lên tình bạn thì có lẽ chính niềm tin đã giúp cả hai duy trì nó vượt bao gian khó. Đặc biệt, cả hai vẫn luôn ủng hộ đối phương tìm kiếm hạnh phúc riêng. Trong phần đầu tiên, Toothless bày rất nhiều chiêu trò để Hiccup tán tỉnh người trong mộng Escape America Ferreira. Đến phần cuối cùng này, tộc trưởng xứ Burke giúp lại cậu bạn thân cách lấy lòng nàng rồng trắng Life Fury.
khi nhận ra Tutlis có một cuộc sống riêng tại vùng đất bí ẩn với danh nghĩa vua rồng, Hiccup đã gạt nước mắt để cậu chàng ra đi. Hiccup giúp bà tán gái. Đây cũng là thông điệp chính của bộ phim khi mỗi người trong chúng ta rồi sẽ trưởng thành và có cuộc sống riêng, để rồi không thể tụ tập với bạn bè như trước. Tuy nhiên, đây không phải kết thúc của tình bạn nếu cả hai vẫn luôn nghĩ về nhau cũng như xuất hiện mỗi khi đối phương cần. How to Train Your Dragon: The Hidden One hiện đang công chiếu trên toàn quốc.